Ai cũng muốn đời mình luôn hạnh phúc. Ai ngỡ rằng đến lúc tiệc cũng tàn. Sống ở đời ai giữ mãi dung gian. Đời vô thường như một làn sương khói. Sống ở đời con người luôn thay đổi. Đừng trách ai giận dỗi bỏ ta đi. Khi hết duyên níu kéo có được gì, hãy chấp nhận và gạt đi nước mắt. Số phận ta trời cao nào xếp đặt, duyên nghiệp đời nút thắt đều do ta. Đời thiện ác luân hồi vay rồi trả, trách chi ai khi tất cả do duyên. Ta hãy sống một đời không e thẹn, lòng dặn lòng trọn vẹn nghĩa tình thâm. Dù cuộc sống chìm nổi bao thăng trầm, sống yêu thương thật tâm không gian dối. Khi thức tỉnh thành tâm nguyện sám hối, làm lại đời và sửa đổi bản thân. Lấy yêu thương làm món ăn tinh thần, tâm từ ái, nghĩa nhân sinh trọn vẹn.